Hành trình đến cõi Tây Phương Cực Lạc. Phần 1. Dẫn nhập. Tiếng gọi từ lòng đau khổ. Trong một ngôi làng nhỏ bên dòng sông Hương, Linh, một cô gái 22 tuổi, sống một cuộc đời giản dị nhưng đầy trăn trở. Cha mẹ Linh qua đời trong một trận lũ lụt khi cô còn nhỏ, để lại cô và em trai út, Minh, sống nhờ vào sự cưu mang của dân làng. Mỗi ngày, Linh làm việc trên cánh đồng lúa, chăm sóc Minh và cố gắng giữ cho trái tim mình không bị nhấn chìm bởi những ký ức đau buồn. Linh thường nghe các vị sư trong chùa làng kể về cõi Tây Phương Cực Lạc, nơi Đức Phật A Di Đà ngự trị. Một thế giới không có khổ đau, chỉ có an lạc và ánh sáng. Những câu chuyện ấy như ngọn gió mát lành thổi qua tâm hồn cô, nhưng Linh không khỏi nghi ngờ, làm sao một nơi như vậy có thể tồn tại khi cuộc sống này đầy dẫy bất công và mất mát. Một đêm, khi Linh đang quỳ trước bàn thờ Phật trong căn nhà tranh, cầu nguyện cho Minh được khỏe mạnh sau cơn sốt, một luồng ánh sáng vàng kim bất ngờ xuất hiện. Từ ánh sáng ấy, một vị Bồ Tát hiện ra, thân mặc áo trắng, tay cầm hoa sen lấp lánh. Giọng nói của vị Bồ Tát dịu dàng nhưng vang vọng. Linh, con đã chịu nhiều khổ đau, nhưng trái tim con vẫn giữ được lòng từ bi. Đức A Di Đà đã nghe lời cầu nguyện của con có muốn đến cõi Tây Phương Cực Lạc để tìm câu trả lời cho những nỗi đau của mình không? Linh ngập ngừng, ánh mắt hướng về Minh đang nằm ngủ. Vị Bồ Tát mỉm cười. Đừng lo, Minh sẽ được bảo vệ. Hành trình này là để con tìm thấy ánh sáng, không chỉ cho mình mà còn cho những người con yêu thương. Linh hít một hơi thật sâu, nắm chặt chuỗi tràng hạt trên tay và gật đầu. Một cánh cổng ánh sáng mở ra và Linh bước vào, bắt đầu hành trình đến cõi Tây Phương Cực Lạc. Phần 2. Cánh cổng đến cõi Cực Lạc. Khi Linh mở mắt, cô thấy mình đứng trước một hồ sen rộng lớn. Những bông sen khổng lồ tỏa hương thơm ngát, lấp lánh ánh vàng. Xung quanh là những ngọn núi pha lê, phản chiếu ánh sáng rực rỡ như cầu vồng. Bầu trời không có mây, chỉ có ánh sáng dịu dàng bao phủ mọi thứ. Tiếng nhạc trời vang lên, nhẹ nhàng như suối chảy, khiến tâm hồn Linh trở nên thanh thản. Một vị hộ pháp, thân hình cao lớn, mặc áo giáp vàng, xuất hiện và dẫn Linh đi qua một con đường lát ngọc. Ông giải thích, đây là cõi Tây Phương Cực Lạc, nơi Đức A Di Đà và các vị Bồ Tát ngự trị. Mọi chúng sinh đến đây đều được giải thoát khỏi khổ đau, nhờ lòng từ bi và niềm tin. Linh nhìn quanh, thấy những con người với khuôn mặt rạng rỡ, không chút lo âu. Họ đi lại nhẹ nhàng, hát những bài kệ về lòng từ bi và trí tuệ. Linh hỏi, làm sao họ có thể đến đây? Tôi đã làm gì để được đặt chân đến nơi này? Vị hộ pháp trả lời, những ai niệm danh hiệu Đức A Di Đà với lòng thành kính và sống với lòng từ bi đều được Ngài dẫn dắt đến đây khi rời cõi đời. Nhưng con, Linh, được đưa đến đây khi còn sống, vì con mang một sứ mệnh đặc biệt. Linh chưa hiểu rõ sứ mệnh là gì, nhưng cô cảm nhận được sự thiêng liêng của nơi này. Vị hộ pháp dẫn cô đến một cung điện bằng ngọc bích, nơi Đức A Di Đà đang ngự trên một tòa sen khổng lồ. Phần 3. Gặp Đức A Di Đà, ánh sáng từ bi. Đức A Di Đà hiện lên với ánh sáng vô lượng, bao phủ cả cung điện. Ngài có khuôn mặt hiền từ, đôi mắt tràn đầy từ bi và giọng nói như tiếng nước chảy, làm dịu mọi nỗi đau trong lòng Linh. Ngài nói, Linh, con đã chịu nhiều khổ đau, nhưng con vẫn giữ được lòng yêu thương. Hôm nay, ta sẽ cho con thấy cõi Cực Lạc, để con hiểu rằng mọi khổ đau đều có thể được chuyển hóa. Ngài dẫn Linh đi qua những khu vườn sen,
nơi mỗi bông sen là nơi tái sinh của một chúng sinh. Ngài kể về những người đã đến đây nhờ niệm Phật và sống thiện lành. Linh thấy những hình ảnh từ cuộc đời họ. Một người mẹ hy sinh cho con. Một người lính chọn tha thứ thay vì trả thù. Một đứa trẻ mồ côi vẫn chia sẻ miếng bánh cuối cùng với bạn. Linh xúc động hỏi: thưa Ngài, tại sao con người phải chịu khổ đau? Nếu cõi cực lạc tồn tại, sao Ngài không đưa tất cả chúng sinh đến đây ngay lập tức? Đức A-di-đà mỉm cười: khổ đau là một phần của nghiệp, nhưng cũng là con đường dẫn đến giác ngộ. Cõi cực lạc không phải là nơi để trốn chạy, mà là nơi để con người hướng tới qua lòng tin và hành động thiện lành. Ta không ép buộc ai, vì mỗi người phải tự chọn con đường của mình. Ngài trao cho Linh một bông sen nhỏ, lấp lánh ánh sáng, và nói: hãy mang bông sen này về cõi người. Nó sẽ nhắc con rằng ánh sáng từ bi luôn ở trong con. Phần 4. Thử thách đối diện với chính mình. Đức A-di-đà dẫn Linh đến một hồ nước trong suốt, nơi cô có thể nhìn thấy hình ảnh của chính mình. Nhưng đó không chỉ là hình ảnh hiện tại, mà còn là những ký ức đau buồn. Những ngày cô khóc bên mộ cha mẹ. Những lúc cô giận dữ vì cuộc sống bất công. Và cả những khoảnh khắc cô nghi ngờ lòng tốt của mình. Một giọng nói vang lên từ hồ nước: Linh, để thực sự hiểu cõi cực lạc, con phải đối diện với những nỗi đau trong lòng. Con có dám buông bỏ chúng không? Linh run rẩy. Cô thấy hình ảnh mình bị sốt, thấy những lần cô bất lực trước nghèo khó. Nhưng rồi cô nhớ đến lời dạy của Đức A-di-đà. Cô nhắm mắt, niệm danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật và cảm nhận một luồng ánh sáng ấm áp chạy qua cơ thể. Những nỗi đau dần tan biến, thay vào đó là sự bình an. Khi mở mắt, Linh thấy mình đứng trước một cánh cổng lớn. Vị hộ pháp xuất hiện và nói: con đã vượt qua thử thách đầu tiên. Bây giờ, hãy bước vào thế giới của những chúng sinh khác, để thấy lòng từ bi có thể thay đổi điều gì. Phần 5. Hành trình trong cõi cực lạc. Linh bước qua cánh cổng và thấy mình ở một khu vườn rộng lớn, nơi các vị Bồ Tát đang giúp đỡ những chúng sinh mới tái sinh. Mỗi người đều có một câu chuyện. Một người từng là kẻ cướp nhưng đã hối cải. Một người từng sống ích kỷ nhưng học được cách chia sẻ. Linh nhận ra rằng cõi cực lạc không chỉ là nơi an lạc, mà còn là nơi mọi người tiếp tục học hỏi và hoàn thiện mình. Một vị Bồ Tát, được gọi là Quán Thế Âm, xuất hiện và dẫn Linh đi qua một con suối ánh sáng. Bà nói: Linh, cõi cực lạc là nơi mà lòng từ bi được nuôi dưỡng. Nhưng để mang từ bi về cõi người, con phải học cách lắng nghe và giúp đỡ người khác. Quán Thế Âm giao cho Linh một nhiệm vụ, giúp một linh hồn mới tái sinh, tên là Tâm, tìm lại niềm tin vào lòng tốt. Tâm từng là một thương nhân giàu có nhưng ích kỷ. Và dù đã đến cõi cực lạc, anh vẫn mang theo nỗi sợ bị tổn thương. Linh kiên nhẫn lắng nghe, chia sẻ câu chuyện của mình, và giúp Tâm hiểu rằng lòng từ bi không chỉ là cho đi, mà còn là nhận lại niềm vui. Khi Tâm mỉm cười và hòa nhập với những người khác, Linh cảm thấy trái tim mình nhẹ nhõm. Quán Thế Âm trao cho cô một chuỗi tràng hạt, nói: hãy mang nó về, để nhắc con rằng mỗi lời niệm Phật là một bước tiến đến cực lạc. Phần 6. Trở về, hạt giống của cực lạc. Cánh cổng ánh sáng lại mở ra, đưa Linh trở về căn nhà tranh bên dòng sông Hương. Mình vẫn đang ngủ yên, và bông sen cùng chuỗi tràng hạt vẫn nằm trong tay cô. Linh quỳ trước bàn thờ Phật, cảm nhận một sự bình an mà cô chưa từng biết đến.
cô nhớ lại lời Đức A-di-đà. Cõi cực lạc không phải là nơi để trốn chạy, mà là nơi để hướng tới. Linh quyết định sẽ sống khác đi. Cô sẽ chăm sóc mình với tất cả tình yêu, giúp đỡ dân làng và lan tỏa lòng từ bi mà cô học được. Mỗi ngày, cô niệm danh hiệu Phật, không chỉ để cầu mong cõi cực lạc, mà còn để mang ánh sáng của cõi ấy vào cuộc sống hiện tại. Phần 7. Kết luận. Ánh sáng từ cõi cực lạc. Câu chuyện của Linh là một lời nhắc nhở rằng cõi Tây Phương cực lạc không chỉ là một đích đến, mà còn là một trạng thái của tâm hồn. Qua lòng tin, sự từ bi và hành động thiện lành, mỗi người đều có thể mang một phần của cõi cực lạc vào cuộc sống. Bông sen của Linh không chỉ là món quà từ Đức A-di-đà, mà còn là biểu tượng của niềm hy vọng rằng dù cuộc đời có nhiều khổ đau, ánh sáng của lòng từ bi sẽ luôn dẫn lối. Nam mô Tây Phương cực lạc thế giới tam thập lục vạn ức, nhất thập nhất vạn, cửu thiên ngũ bát, đồng danh đồng hiệu, đại từ đại bi phổ độ chúng sanh A Di Đà Phật.